Bạn nghĩ phi công chỉ dùng một cái vô lăng để lái máy bay thôi hả? Khi còn ở dưới đất, tốc độ thấp, phi công dùng handwheel steering. Đây là vô lăng điều khiển bánh trước. Nó giúp máy bay kẹo trái, kẹo phải nhẹ nhàng khi đang lăn bánh trên đường băng. Khi tốc độ bắt đầu cao lên khoảng trên 70 knot, cái vô lăng nhỏ kia hết tác dụng rồi. Lúc này phi công chuyển sang dùng rudder, bàn đạp điều khiển bánh lái hướng ở đuôi máy bay để giữ cho máy bay đi thẳng. Còn khi đã bay lên trời, phi công không dùng vô lăng hay là bàn đạp chính nữa mà chuyển sang side stick cần điều khiển nhỏ bên hông, giống như là tay cầm chơi game nhưng mà điều khiển cả cái máy bay to đùng. Thật ra tụi mình phải đổi cách điều khiển tới 3 lần chỉ trong vài phút đầu cất cánh. Theo dõi mình để biết thêm fun fact thú vị về nghề bay nhé.